Hồng Kông. Chính mình靠gần xe một.请不要靠近车门。Please stand back from the doors. Miêu tả bằng một từ thôi. Mạnh ơi, Dược ơi, đi đường này. Đi đường này. Giờ sắp tới Hồng Kông rồi sắp. Malay rồi đó, satay, chicken rồi đó. Chili oil, chili oil. À, chi thôi. Yêu Dầu ớt. Macmanji Noodles là một quán ăn được Michelin Guide liên tục trong nhiều năm. Quán nổi tiếng nhất với sủi cảo và mì. Tụi mình thích nhất ở đây đó chính là sợi mì dai và khẩu phần ăn khá là nhiều so với một người. Giá cả ở đây dao động từ 100.000 đến 300.000 cho một người nha. mệt quá. Xin chào, welcome. Our home. Wow, hôm này có vẻ nhỏ nhỉ? Wow. Có vậy thì. Sáng ngày thứ hai, tụi mình đi xe buýt đến một quán ăn local khá là ngon, tên là Chrisley Coffee. Ăn sáng nhẹ nhàng cùng bánh toast và trà sữa. Ở đây chụp hình rất đẹp nha mọi người, nên mọi người đừng bỏ qua nha. Sau khi ăn sáng xong, tụi mình có đi dạo quanh khu vực cảng Harbour và uống cà phê. Cupping Room là một trong những quán cà phê nổi tiếng ở khu vực Ocean Center, có view nhìn thẳng ra cảng. Trộm vía thì ngày tụi mình đi nắng và biển trong xanh, không quá đông đúc nên trải nghiệm đi dạo và chụp hình khá là dễ chịu. Tại sao mày quay tao mà cận vậy? Này mày kiếm chuyện gì với tao nữa vậy? Hôm nay sẽ là Còn quay clip, tôi. anh bóc tripod mới. Ok, ok. 空的夜，把手指紧营走在香港的街，保持这个氛围，迷失在香港的冬天。 Chiều tối tụi mình ngẫu nhiên tìm được một quán ăn local sát bên cái Airbnb mà tụi mình ở. Quán này thì chuyên bán những món ăn đến từ Vân Nam. Những cái phần bún như thế này thì gọi là bún chua. Một phần như thế này thì khá là to và to hơn những cái bàn tay của mình. Cho nên là ai cùng gu với mình thì có thể tham khảo quán này thử nha. Ăn uống no nê, tụi mình có đi dạo một xíu và đi ăn dessert. Tụi mình chọn quán chè này có nhiều Michelin Guide trong nhiều năm. Tiêu biểu nhất ở đây đó chính là món chè xoài, cực kỳ fresh và không giống như những kiểu chè mình hay ăn bao giờ. Ở đây thì có hai loại chè là chè lạnh và chè nóng. Chè nóng như kiểu chè mè đen hay pudding này thì với mình nó không có gì đặc sắc lắm, nên là mình chỉ chấm quán này 7/10 thôi nha. Thật là bản lĩnh. Bây giờ là gần 9 giờ tối giờ Hồng Kông và Lê hiện đang có mặt tại Hồng Kông. Meanwhile, Ê bay, anh thấy trên này không có gì hết. Sao mà biết được? Sao là có hồi nào vậy? Sáng nay lúc ở mình ở Hai Bờ, biết tôi ra Hai Bờ. Hồi 9 giờ 9 rưỡi hả? 9 rưỡi sáng. 9 rưỡi bận đó. Sao? Lan cũng không biết. Tao biết mà tới chiều rồi
mà nó cũng khủng bố luôn mà. Thì ta dớt qua cho chuyện cũng được. Đó, tù cái này sườn. Đó, xoài ra là cảm động của mày đấy. Dạ dạ. Xì ở đâu? Thank you. Phi phạm. Xin mời cả nhà. Hi. Thích cảm nào? Hi. Được được chưa? Hi. Nhưng mà quay ngang đi, không quay vòng. Đúng rồi, nghe thấy Vô. Cặp đôi chim câu. Có mặt vào nào, có mặt vào nào. Lên trung tâm đâu mà. Nè nè. Nhìn tôi nè. Ok. Hồng Kông thường được mệnh danh là nơi đất chật người đông, nên cho dù là cà phê, khách sạn hay là quán ăn đều có những cái không gian rất là nhỏ và đông người. Phong cách phục vụ ở đây thì khá là vội vàng, nên những ai đi lần đầu tiên thường sẽ dễ bị bất ngờ bởi điều này. Tuy nhiên thì họ không có khó chịu đâu, mà là vì đa số mọi người sẽ muốn được làm mọi thứ nhanh nhất để có thể kịp phục vụ. Đây là một cái nét văn hóa khá là thú vị mà bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm ở Hồng Kông. Xin chào. Bây giờ tôi không một mình nữa, tôi đã có tôi yêu rồi. Việt Nam. Nói đi anh. Mình nói vài câu với vợ mình đi. Chào. I love Việt Nam. Khi mà tụi mình đã dành một ngày để đi chơi ở khu vực bán đảo Hồng Kông, Kennedy Town chính là một cái điểm mà mình muốn đến để được chụp hình nhất trong cái chuyến đi này, bên cạnh việc trải nghiệm Đinh Đinh. Vào cuối thế kỷ 19 thì nơi này được đặt tên theo thống đốc Anh Arthur Edward Kennedy khi mà Hồng Kông còn là thuộc địa của Anh. Ban đầu thì khu vực này chỉ là một khu bến cảng và kho hàng. Khi mà tuyến MRT mở rộng đến Kennedy Town thì khu vực này đã bắt đầu thay đổi nhanh chóng, và nơi này đã trở thành một trong những nơi cực kỳ nổi tiếng với những cái quán cà phê này, hay là những cái vai trộn giữa Hồng Kông ngày xưa và hiện đại. Chắc là ai cũng sẽ biết đến điểm check-in này, bởi vì điểm này chính là điểm nổi tiếng nhất khi mà mọi người đến Kennedy Town. Đó là cái view nhìn thẳng ra biển từ cái sân bóng rổ và Hồng Kông Be Happy này nữa đó. Thật ra mình không phải là người thường xuyên xem phim TVB nhiều khi mình còn bé, nhưng mà những cái thước phim đó có gắn liền với ký ức tuổi thơ của mình một cách cực kỳ rõ nét. Phần nào, Hồng Kông là nơi mình chọn trong hành trình khám phá thế giới. Người ta thường hay nói rằng nếu bạn đứng ở New York, bạn sẽ có cảm giác như cả thế giới chạy ngang qua, thì ở Hồng Kông, thời gian sẽ như lắng đọng lại. Sự hoài niệm đó sẽ luôn hiện diện trong từng khung ảnh, nhịp thở của con người ở nơi đây. Mình đang đi. Sao mày đinh đinh. I love Việt Nam. Con thương ba mẹ. Quay lon tu đinh đinh. Sao giống bài của Sunny vậy? Bài What the fuck say á. What the fuck say? Cho coi hình. Này là này của bạn này là heo đó. Em là vừa heo vừa vịt. Your mom's home number and ask for your life. Hello, Miss Johnson. You know why I'm calling. You know I've been falling for your daughter. I think about her often. Correct me if I'm wrong, but was it you that gave the eyes to her? I'd be lost in thought so. Tell her I said. Chili oil. Yeah. Okay. Nó là dầu tôm nha. Dầu tôm hả? Ngon không? Ngon không? Ngon cực. Nếu bạn muốn đừng quán ra hết cái Ngon. Bữa hàng điện lợi là một bữa đó. Nó bự không nổi luôn á. Mọi người muốn đi ra đi vô phải lắm luôn á. Đi.
數你都用唔到。Tram là tuyến đường sắt leo núi nổi tiếng ở Hồng Kông và là đầu tiên ở châu Á, hoạt động từ năm 1888. Tuyến tàu này sẽ đưa tụi mình đi từ cái khu Central lên đỉnh Victoria Peak. Và cái cảm giác khi mà mọi người ngồi vào đây được kéo ở một độ dốc rất lớn sẽ làm cho mình có cảm giác như tòa nhà hai bên sẽ đang nghiêng về một phía vậy đó. Và đương nhiên tụi mình sẽ hoàn toàn được ngắm view panorama của Victoria Harbour và skyline thành phố từ trên cao. Nhóm tụi mình có mua online trước cho cả combo Victoria và Victoria Peak tầm 600 mấy. Đây là một cái giá rất là hợp lý cho một trải nghiệm cực kỳ thú vị này. Sau đó tụi mình có ghé ăn trưa vào một quán ăn ngẫu nhiên mà tụi mình tìm được trên Google. Mà không ngờ khi bước vào thì ở đây Michelin Guide được treo rất nhiều ở trên tường. Ở đây quán thì chuyên bán những món ăn liên quan đến lạp xưởng mà làm từ lưỡi vịt, ăn cùng với xôi và chả cá. Chào chào. Camera tiếng ăn nữa. Tao nghĩ thằng Khải nó thích cái này lắm. Nó đi sưu tập cái này không mà mày. Interchange station for the Disneyland Resort line. Hi, Hal. Name's Mickey. Mickey Mouse. It sure is nice to see everybody. It's you. Hi, Hal. Hot dog. It's me, Mickey Mouse. It's great to see you. Gosh, Hal. Looks like you've been having some pretty big adventures since the last time I saw you. 是上马这里的动画师，那我们今天画的是钢飞，桌上呢有纸钢。Okay, so welcome to Animation Academy. I'm Animator Sama. Today we are going to draw Goofy together. Up on the desk you'll have paper and pencil, but we don't have eraser. If you need to take pictures or video, please. 都係啦，輕輕力畫咗，跟住揀翻我哋最滿意嘅線條啦，我哋先至會。
chắn với những người lớn như chúng mình, Disney không chỉ là tuổi thơ mà còn là một phần ký ức, một phần của sự trưởng thành. Disney với tuổi thơ của mình đó là thông qua những chiếc đĩa CD mà ba mình mua cho mỗi lần đi công tác về. Mỗi một tập phim như vậy thì mình sẽ xem đi xem lại đến khi nào chiếc đĩa xước thì thôi. Rồi cho đến khi mình học cấp 2 thì mình có được mẹ mua cho một chiếc áo khoác có hình của con Tiger trong phim Winnie Pooh. Tại thời điểm đó, chiếc áo đó như là một người bạn đồng hành trong cái trí tưởng tượng của mình. Cho đến khi mình 15 tuổi thì nhà mình mới bắt đầu có truyền hình cáp. Chiếc kênh đầu tiên mà mình mở đó là Disney Channel. Cứ có một bộ phim yêu thích nào thì mình sẽ nhớ cái khung giờ chiếu của bộ phim đó. Mỗi điều ước nhỏ bé mình ghi lại khi mình còn nhỏ. Dần dần lớn lên, từng ước mơ đó đều trở thành sự thật. Mình cũng không thể nào tin rằng một năm về trước mình không còn trên đời này nữa sẽ là điều tốt nhất. Cho đến bây giờ mình vẫn ở đây, vẫn có thể ngắm nhìn những thứ tuyệt đẹp trên thế giới này. Mình cảm thấy rất là biết ơn chính mình, biết ơn vì mình đã không bỏ cuộc. Nếu như mà khoảnh khắc đó đã được thực hiện, mình sẽ không còn cơ hội được khám phá thế giới. Mình cũng sẽ không còn được tận mắt chứng kiến ba mẹ mình, bạn bè hay những người thân yêu. Mình cũng sẽ không được chứng kiến cảnh ngày bạn mình lên xe hoa. Mình sẽ không bao giờ biết rằng Hồng Kông có thể đẹp đến vậy, Disney nó sẽ tuyệt vời đến như vậy. Và mình cũng sẽ không thể nào thực hiện ước mơ của cái đứa trẻ 15 tuổi đó. Việc còn chọn sống tiếp có lẽ là một điều thành tựu lớn hơn bao giờ hết so với những thành tựu có thể gọi tên. Mình vẫn tin rằng còn sống là còn tất cả. You cry. For one so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you